cô chú, anh chị và các bạn đã trở lại với kênh Văn Lê Hồng Sơn. Văn Lê Hồng Sơn hôm nay xin chia sẻ về khu du lịch trên đảo Hồng Sơn. Có các sự kiện như sau. Mỗi một năm trên đảo Hồng Sơn thì có 3 sự kiện lớn, đó là sự kiện thứ nhất đó là lễ Đền Thàng. Lễ Đền Thàng được tổ chức cúng hàng năm vào ngày 14, 15, 16 tháng Giêng. Sự kiện thứ hai là cúng bà Phật Chủ được tổ chức vào ngày 17, 18, 19 tháng 9 âm lịch. Sự kiện thứ ba là hôm nay các bạn, đó là lễ Nghinh Nông Nam Hải được tổ chức cúng vào ngày 14, 15 tháng 10 âm lịch hàng năm. Đây là một trong những lễ có nhiều cái sự kiện rất là lớn. Mình xin chia sẻ các sự kiện về cái lễ này như sau. Lễ Nghinh Nông xã Lại Sơn là một lễ văn hóa dân gian lâu đời của cư dân vùng biển, có hơn 100 năm nay, bắt đầu năm 1900 cho đến 2023, được công nhận di sản văn hóa cấp tỉnh vào năm 2016. Người dân trên xã Lại Sơn hàng năm tổ chức với lễ hội đầy sự kiện văn hóa tâm linh của địa phương nhằm mục đích tôn vinh công lao của các thế hệ cha đi trước, tỏ lòng kính ngưỡng với các vị thần như Nam Hải Đại Tướng Quân, Cá Ông với những cái tên gọi đáng yêu như ông Nam Hải, vị thần phú tinh, linh thiêng của ngư dân biển, và cầu mong cho một năm biển thuận gió hòa, ngư dân thuận buồm xuôi gió, vượt qua mọi khó khăn thời tiết khắc nghiệt như hiện nay. Lễ hội Nghinh Nông xã Lại Sơn, huyện Kiên Hải được tổ chức với các hoạt động văn hóa thể dục thể thao sôi nổi sinh động. Bên cạnh còn diễn ra các nghi thức lễ như lễ thỉnh sắc bà Phật Chủ, lễ thỉnh sắc thần, lễ cầu an, lễ an vị. Việc tổ chức lễ hội Nghinh Nông xã Lại Sơn nhằm giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc, tôn vinh phong tục tập quán trong nhân dân, được lưu truyền qua các thế hệ như ngư dân, tưởng nhớ công lao của các bậc tiền nhân hỗ trợ và các vị thần trong đời sống tinh thần của người dân, tích cực làm phát huy những giá trị văn hóa với phát triển kinh tế đặc sắc, đặc biệt là tuyên truyền về chủ quyền biển đảo với biên giới biển đảo Việt Nam trong giai đoạn hiện nay. Đây là một trong những phần rất là quan trọng. Bên cạnh đó còn giới thiệu tuyên truyền về khu du lịch biển đảo của tỉnh Kiên Giang trên vùng biển Tây Nam của Tổ quốc đến các bạn trong nước, ngoài nước, trong tỉnh, ngoài tỉnh. Thì hàng năm các bạn cứ vào ngày 14, 15, 16 tháng 10 âm lịch là tất cả các du khách thập phương từ các tỉnh thành đến trong nước, ngoài nước hội tụ về rất đông các bạn để dự một cái lễ Nghinh Nông năm trên đảo Hồng Sơn với mục đích là cầu mưa thuận gió hòa. Đối với người ở Đất Liền thì cầu cho mưa thuận gió hòa trong một năm để làm nhà nông gặt được nhiều thành quả. Còn đối với ngư dân biển thì người ta sẽ cầu là biển thuận gió hòa, tại vì người ta ngư dân biển thì nó sống lệ thuộc vào biển, thì mong là biển thuận gió hòa để người ta đi đánh bắt gặp nhiều may mắn. Và một số du khách trải nghiệm về khu du lịch tâm linh về Nam Hải Đại Tướng Quân. Đây là một trong những tín ngưỡng rất là linh thiêng của người dân trên đảo. Cho nên các bạn là những người chưa đến Hòn Sơn và hay là đã đến Hòn Sơn mà chưa biết về Nghinh Nông Nam Hải này thì các bạn sắp xếp và tranh thủ hàng năm cứ vào ngày 14, 15, 16 tháng 10 âm lịch là sẽ có diễn ra những cái sự kiện và lễ hội lớn như thế này. Đây các bạn, đây người ta gọi nghi lễ thỉnh sắc bà Phật Chủ. Đây là một cái phong tục có từ lâu đời. Trước khi cúng các sự kiện trên khu du lịch Hòn Sơn thì cái đầu tiên đó là sắc bà. Thì các bạn nhìn thấy trai, người gái, nam nữ ăn mặc rất là trang phục và lễ nghi, nhìn thấy rất là uy nghi các bạn. Không những là nam nữ mà gồm có các người và những người rất là nguy hiểm, thể hiện một cái sự rất là trang nghiêm. Đây là cái phong tục, cái nét văn hóa của cái dân Hòn Sơn mà nó có rất là lâu đời, chứ không phải là mấy này. Tại vì lúc mà
thành lập những cái đình tiểu về Minh Long Nam Hải rồi nó đã có rất là dễ nhìn. Khi mà làm lễ ở chỗ bà xong rồi đó các bạn, người ta mới tiếp theo đó là đến cái đình thành, đến cái đình thành để làm những nghi lễ nữa. Đây các bạn, đây cũng là một trong những cái nghi lễ nữa nè, đó là gọi là nghi lễ này là đình thành. Số chuyện chạy giật giả rồi. Nguyễn Gia Huy 13. Gia Huy có không? Vắng. Đây các bạn ơi, khi mà bắt bà với ông xong rồi thì lễ Nghinh Long mới được chính thức nha. Qua bây giờ là công tác chuẩn bị thôi. Xong các bà xong rồi để Nghinh Long Nam Hải. Đây các bạn ơi, khi mà tỉnh sắc bà xong, tỉnh đình thành xong rồi thì bắt đầu là mới đem cái sách, nghĩa là đem cái sách. Đây các bạn thấy bốn người đăng chiên, bốn người đăng chiên là trong đó có cái sách đưa vào trong cái Nghinh Long thì bắt đầu là nghi lễ là lễ Nghinh Long mới được là chính thức. Tại vì ngày qua chúng ta phải công tác chuẩn bị rồi. Sáng ngày 15 bắt đầu tổ chức người ta sẽ đi cúng bà. Khi mà đi thỉnh sắc bà xong rồi ở bên ngoài lúc này tổ chức các hoạt động trò chơi dân gian. Thì một xuất phát. đây là và môn bánh đầu long. Năm nay là mở rộng, mời các huyện luôn, các huyện trong tỉnh luôn. Nói chung là năm nay mời tới mười mấy huyện luôn, tất cả là huyện Minh, An Biên, Vĩnh Tường, Đồng Điền, mời các huyện trong tỉnh Kiên Giang. Cho nên năm nay tổ chức các loại bánh tráng. Ngoài những cái hoạt động thể thao đó thì là cái đêm thì gồm có các ca sĩ nghệ sĩ từ các nơi, là những ca sĩ và nghệ sĩ là tuyệt đối. Nhà tài trợ các phóng viên báo đài
và nhân dân về tham dự buổi lễ hôm nay. Được sự đồng ý và chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Kiên Giang, lễ hội Nghinh Nông năm 2023 huyện đảo Kiên Hải hôm nay được long trọng tổ chức. Lời đầu tiên, đây là mấy ca sĩ với nhóm nghệ sĩ sắp sửa lên biểu diễn mừng Nghinh Nông Nam Hải Hòn Sơn. Ca sĩ Chí Tâm sắp sửa lên sân khấu. mang lại nhiều giá trị trong đời sống của mình. Chào mừng và trân trọng đón tiếp và xin gửi lời chúc đến toàn thể quý vị đại biểu, quý vị khách quý, các đồng chí lãnh đạo và nhân dân lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Này là kem nước uống, bánh mì. Đây là làng hải sản mực ghẹ cá tôm. Wow. Thịt heo quay ăn liền. Quá trời ngon, hấp dẫn quá. Khu này là khu gian hàng ẩm thực, ăn uống. Lấy cho hai hộp đi chị. Hai hộp 2 bánh nước. Ủng hộ chị chủ bè mình coi. Quá trời đồ ăn đồ uống luôn. Bánh nó bánh gì cũng biết luôn. Tiếu hải sản. Quá trời hấp dẫn kìa. Đầy đủ hết trơn chị chủ bè ơi. Rồi. Bên đây là đồ chiên. Làng ẩm thực Hòn Sơn. Tới sáng ngày hôm sau các bạn. Tới sáng ngày hôm sau đây là một trong những nghi lễ mà không thể thiếu của Nghinh Nông Nam Hải, đó là lễ gọi là lễ rước cá ông. Đây là một cái lễ rất là lớn, thì mời tất cả các cô chú anh chị các bạn cùng xem. Rằng cung kính thần minh, ngài là thần minh khi ẩn khi hiện, rất hiền lành, cai quản vùng biển Nam Hải, do trời không giữ bảo vệ hải tộc, thuận theo cơ trời, làm mưa cho mưa thuận gió hòa. Đó các bạn, đó là lời chia sẻ của phó ban quy tế. Thì cái sự tích Nghinh Nông Nam Hải như thế này thì nó cũng có nhiều cái mẫu chuyện linh thiêng, nó gọi rằng là nó mang cái tính nghĩa gọi là tâm linh. Thì hôm nay mình xin chia sẻ một cái mẫu chuyện có thật như sau. Vào những cơn bão số 5, các bạn chắc tất cả những bà con trong nước và ngoài nước đều biết đến cái cơn bão số 5 năm 1997. Thì ở trên đảo Hòn Sơn có rất là nhiều ghe của ngư dân bị chìm. Trong đó có một số ghe của bà con trên đảo Hòn Sơn là lên trên biển mất 2 ngày đến 3 ngày các bạn, không ăn không uống. Thì người ta cứ nghĩ rằng là sẽ chết, chứ không còn cách nào mà để sống sót trở vô trong đảo nữa. Cho nên lúc này là bị mê man, vừa đói vừa khát, cứ nghĩ là mình sẽ chết rồi. Cho nên là nếu mà các bạn nghĩ đi 2-3 đêm 2-3 ngày trên biển mà không ăn không uống thì chỉ cái nước mà sống sót thì sao nổi, đói không cũng chết.
thì cái cảm giác là mình đã bị chìm xuống rồi đó. Coi như là chỉ còn gượng chút đỉnh gì thôi đó, là chỉ còn cách là chìm xuống là chết. Thì hầu như những cái người mà cùng lúc đó là đều có một cái tư tưởng là chỉ nước là chết thôi, cho nên họ mới mơ màng lúc tỉnh thì họ mới cảm nhận được như là có một cái vật lạ từ ở dưới đáy biển đó, nâng mà đưa họ lên đó. đưa cứ nâng người đưa họ lên thì họ cứ nghĩ nếu mà mình chỉ cần khổ xuống mặt nước chừng 2 phút 3 phút thôi, có nghĩa là chìm xuống mặt nước từ 2 phút 3 phút thì chỉ biết là chết, nhưng mà có cái sự đưa cho họ hít thở được, rồi nâng từ từ đưa đến một cái đội ghe cứu hộ ở khu biển lúc bây giờ các bạn. Cho nên từ cái chỗ đó cái người dân ở trong vùng, nhất là cái người dân ở trên đảo Hòn Sơn, họ rất là tin tưởng ở một cái vị thần như là thằng cá ông hay là vị thần biển, thì họ cho rằng trong cái lúc đó chỉ có là cá ông cứu thôi, hay là thần biển cứu thôi, chứ còn không có cách nào, không có nghĩ sao mà cứu được hết. Tại vì 2 đêm 3 ngày trên biển này, vừa đói vừa khát. Đó là cái câu chuyện có thật ở trên đảo Hòn Sơn mà cái người dân Hòn Sơn đã từng chứng kiến luôn đó các bạn. Từ đó nhân dân người ta tín ngưỡng, người ta cho rằng đó là một vị thần biển, là loài cá ông, là cứu vớt họ, đưa họ đến những cái chiếc ghe, những cái chiếc thuyền cứu nạn. Ngày ấy mình yêu nhau, nhìn hàng dương xanh nơi họ hẹn ban đầu. Biển xanh còn đây, người xưa giờ nơi đâu? Từng bài đá hoang sơ ngân ngơ trời quê hương, gió mát hàng dương biển nói lời yêu thương. Giờ còn riêng em bên biển chiều êm đềm, nụ hôn ngày đó để lòng thương nhớ thêm. Thuận quê yêu ai, biển xanh xanh ngát tận cuối chân trời. Như tình em vẫn yêu anh ngàn đời, một tình yêu chẳng bao giờ vơi. Chiều xuống trăng rơi đã nhấp nhô sóng xô bờ cát dài. Quên sao bao tháng ngày tình đầu em trao anh không bao giờ nhạt phai. Về Thuận Quý hôm nay vẫn mây trời trong xanh, vẫn nhớ về anh còn đó lời yêu xưa. Dù rằng xa nhau xin hẹn chờ nhau về, tình em biển nhớ ngàn đời xin khắc ghi. Ngân ngơ trời quê hương, gió mát hàng dương biển nói lời yêu thương. Giờ còn riêng em bên biển chiều êm đềm, nụ hôn ngày đó để lòng thương nhớ thêm. Thuận quê yêu ai, biển xanh xanh ngát tận cuối chân trời. Như tình em vẫn yêu anh ngàn đời, một tình yêu chẳng bao giờ vơi. Chiều xuống trăng rơi đã nhấp nhô sóng xô bờ cát dài. Quên sao bao tháng ngày tình đầu em trao anh không bao giờ nhạt phai. Về Thuận Quý hôm nay vẫn mây trời trong xanh, vẫn nhớ về anh còn đó lời yêu xưa. Dù rằng xa nhau xin hẹn
chờ nhau về, tình em biển nhớ ngàn đời xin khắc ghi. Dù rằng xa nhau xin hẹn chờ nhau về, tình em biển nhớ ngàn đời xin khắc ghi. Chào tất cả các cô chú anh chị. Cảm ơn các cô chú đã xem video. Các cô chú anh chị, các em, các bạn xem video thấy video hữu ích, cũng xin các cô chú anh chị, các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp cho mình có động lực. Xin chào và hẹn gặp lại những video tiếp theo.